Xin chào quý vị. Chào mừng quay trở lại kênh Trí Tuệ Phật Học. Đây là series Bước đầu Phật học. Tập trước chúng ta đã giải đáp câu hỏi tại sao điều xấu lại xảy ra với người tốt, qua lời dạy của Đức Phật về bản chất khổ đau và cách chuyển hóa nó. Khổ đau không phải hình phạt, mà là bài học giúp ta trưởng thành và vững vàng hơn trong cuộc sống. Vậy tập này chúng ta tìm hiểu 4 câu kệ của Đức Phật có thể thay đổi cuộc đời bạn. Những câu kệ này rất mạnh mẽ. Tại sao? Bởi vì chúng rất đơn giản, nhưng lại mang ý nghĩa sâu sắc, dễ khắc sâu tâm trí chúng ta. Vì thế, khi ta trải qua những giai đoạn khó khăn trong đời, câu kệ này đã giúp tôi trong nhiều thời điểm của cuộc đời, và nó đã thay đổi toàn bộ cái nhìn về cách ta nên đối xử trong xã hội. Câu kệ thứ nhất, trích từ tuyển tập kệ ngắn về đạo lý sống và thiền học. Mọi sự nằm trong tay người khác là khổ. Mọi sự nằm trong tay mình là phúc lạc. Ai mong đợi phải công bằng thì sẽ mệt mỏi. Muốn thoát khỏi ràng buộc và dính mặt thế gian là việc rất khó. Trong đời sống, chúng ta thường quá bận rộn cố kiểm soát những điều vốn không nằm trong tay mình. Vậy những điều nào không nằm trong sự kiểm soát của bạn? Đó là phản ứng của người khác, sự chỉ trích của người khác, cách họ cư xử trước mặt bạn, cách họ nghĩ về bạn và những gì xảy ra trong tương lai. Tất cả những điều ấy không nằm trong tay bạn. Đức Phật dạy rằng, mọi điều không nằm trong tay bạn đều là khổ. Vậy nên, đừng tìm cách thay đổi chúng. Đừng lo lắng về chúng, vì rốt cuộc bạn sẽ chỉ rơi vào khổ đau. Điều ta có thể làm chủ chỉ là cách ta phản ứng. Người khác có thể khiến ta tức giận, nhưng nổi giận hay không là lựa chọn của ta. Vậy nên, tư tưởng, cách suy nghĩ, mô thức tâm lý, thói quen, tất cả những gì thuộc về đời sống cá nhân bạn đều nằm trong tay bạn. Thế giới này vốn được dựng trên sự bất công. Nếu bạn mong cả thế giới trở nên công bằng và bình đẳng, bạn sẽ không bao giờ đạt kết quả ấy. Nếu biết rõ điều nào mình làm chủ được, điều nào không, ta sẽ bớt lộ, sống an lạc hơn. Câu kế tiếp theo trích trong Kinh Pháp Cú, Đức Phật dạy về lòng từ bi và sự bao dung. Nó thắng tôi, cướp tôi. Ai ôm hiềm hằn ấy? Hận thù chẳng thể nguôi. Nó mang tôi, đánh tôi. Nó thắng tôi, cướp tôi. Không ôm hiềm hằn ấy. Hận thù sẽ từ nguôi. Với hắn diệt hận thù. Đời này không được. Không hẳn diệt hận thù. Là định luật ngàn thứ. Đó là quy luật muôn đời. Nếu ai làm ta khổ, ta trả thù, thì hận thù chỉ nối tiếp hận thù không bao giờ hết. Chỉ có lòng từ, tình thương mới dừng lại được vòng xoáy ấy. Ví dụ, trong gia đình, nếu một người nói lời nặng, ta đáp trả lại, thì mâu thuẫn càng tăng. Nhưng nếu ta nhẫn nhịn, dùng lời ôn hòa, thì cơn giận sẽ dịu xuống. Người già chúng ta trải qua nhiều thăng trầm càng hiểu rõ, oán thù chỉ làm nặng lòng. Buông bỏ, tâm sẽ nhẹ nhàng, an ổn. Câu kệ này nhắc ta, tha thứ và thương yêu chính là con đường giải thoát. Một câu khác nhạc ta về việc giữ tâm trong sạch. Ý dẫn đầu các pháp, ý làm chủ, ý tạo. Nếu với ý ô nhiễm, nói lên hay hành động, khổ não bước theo sau, như xe, chân vật kéo. Mọi chuyện trong đời đều bắt đầu từ tâm ý. Nếu tâm đầy sân hận thì lời nói, việc làm của ta cũng gây tổn thương. Và khi ta gieo nhân xấu, qua khổ sẽ theo ta như cái bánh xe không rời chân con trâu. Ví dụ, nếu tâm ta hay nóng giận, thì nói năng dễ làm buồn lòng người khác. Người ấy buồn, rồi quay lại trách móc ta lại khổ thêm. Tất cả đều từ tâm bất thiện mà ra. Người già chúng ta thường hay nhớ lại chuyện cũ. Nếu giữ tâm oán trách, thì khổ sẽ luôn đeo bám, chẳng khác nào bánh xe theo mãi sau lưng. Và cuối cùng, Đức Phật dạy về cách giữ tâm hiền thiện. Ý dẫn đầu các pháp, ý làm chủ, ý tạo. Nếu với ý thanh tịnh, nói lên hay hành động, an lạc bước theo sau, như bóng không rời hình.
Ngược lại với câu kể trước, nếu tâm ta hiền lành, trong sáng, thì lời nói và việc làm cũng đẹp đẽ. Khi ấy, hạnh phúc sẽ theo ta giống như cái bóng luôn đi cùng thân hình không bao giờ rời. Ví dụ, nếu ta khỏi tâm thương con cháu, ta nói lời nhẹ nhàng, thì trong nhà ấm áp, tâm an, nhà vui, đời sống cũng vui. Tâm chính là gốc của khổ đau và hạnh phúc. Tâm xấu thì khổ theo, tâm hiến thì vui theo. 4 câu kệ này ngắn gọn, dễ nhớ nhưng là chìa khóa để sống an lạc. Đã giúp tôi trong nhiều giai đoạn của cuộc đời. Và tôi tin rằng chúng cũng sẽ hữu ích cho bạn. Xin hãy ghi nhớ chúng trong tâm và đem ra dùng bất cứ khi nào bạn trải qua khó khăn trong cuộc đời. Nam Mô A Di Đà Phật. Xin cảm ơn quý vị đã đồng hành cùng kênh Trí Tuệ Phật Học. Xin chúc quý vị luôn mạnh khỏe, an nhiên giữa đời thường. Hãy nhấn like và subscribe kênh để không bỏ lỡ những cái nội dung hữu ích tiếp theo nhé.